rồi cũng phải nhức đầu với cái đống dây điện này thôi. Bên trên nhìn thì quá là ổn áp, nói xuống bên dưới thì không thể chấp nhận được rồi. Và đây là những thứ mà mình đang tìm kiếm bữa giờ của nhà tiếng Anh setup. Công dụng của cái dây này là máng tất cả các dây điện lại thành một dây duy nhất, nhìn nhỏ nhỏ như vậy mà cũng uy tín phết. Tiếp theo là cái quật băng keo hai mặt dùng để cố định cái máng treo màu đen đen này nè. Băng keo này thì mình thấy là dính chắc lắm nha. Còn mấy cái kẹp này dùng để cố định những sợi dây điện có tính đầu. Cái hộp nhỏ nhỏ này dùng để cố định những cái phụ kiện, ví dụ như cáp sạc hoặc là những dây có phụ kiện liên quan. Combo này thì sẽ bao gồm hai máng điện, còn đối với diện tích bàn của mình thì một máng là đủ rồi. Mọi người tham khảo combo này nha, sẽ giúp góc làm việc của mọi người trở nên gọn gàng lắm đó.